Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Câu chuyện được mang tên Sự tích cây vú sữa. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, có một cậu bé được mẹ cưng chiều nên rất là nghịch ngợm và ham chơi. Có một lần bị mẹ mắng, cậu vùng vằng bỏ đi. Cậu la cà khắp nơi. Mẹ cậu ở nhà không biết cậu ở đâu nên buồn lắm. Mỗi ngày mẹ ngồi trên bậc cửa ngóng cậu về. Nhưng một thời gian trôi qua mà cậu vẫn không về. Vì quá đau buồn và kiệt sức, mẹ cậu gục xuống. Không biết cậu đã đi bao lâu. Một hôm vừa đói vừa rét, lại bị trẻ lớn hơn đánh, cậu mới nhớ đến mẹ. Phải rồi, khi mình đói, mẹ vẫn cho mình ăn. Khi mình bị đứa khác bắt nạt, mẹ vẫn bên mình. Về với mẹ thôi. Cậu liền tìm đường về nhà. Ở nhà, cảnh vật vẫn như xưa, nhưng không thấy mẹ đâu nữa. Cậu khản tiếng gọi mẹ. Mẹ ơi, mẹ đi đâu rồi? Con đói quá. Cậu bé gục xuống, rồi ôm một cây xanh trong vườn mà khóc. Kỳ lạ thay, cây xanh bỗng rung rẩy. Từ các cành lá, những đài hoa bé tí trổ ra, nở trắng như mây. Hoa tàn, quả xuất hiện, lớn nhanh, da căng mịn, xanh óng ánh. Cây nghiêng cành, một quả to rơi vào tay cậu bé. Cậu bé cắn một miếng thật to, chát quá. Quả thứ hai rơi xuống, cậu lột vỏ, cắn vào hạt quả, cứng quá. Quả thứ ba rơi xuống, cậu khẽ bóp quanh quanh quả. Lớp vỏ mềm dần, rồi khẽ nứt ra một kẽ nhỏ. Một dòng sữa trắng sóng sánh trào ra, ngọt như sữa mẹ. Cậu bé ghé môi hứng lấy dòng sữa ngọt ngào, thơm ngon như sữa của mẹ. Cây rung rinh cành lá, thì thào. Ăn trái 3 lần mới biết trái ngon, còn có lớn khôn mới hay lòng mẹ. Cậu òa lên khóc. Mẹ đã không còn nữa. Cậu nhìn lên tán lá. Lá một mặt xanh bóng, mặt kia đỏ hoe như mắt mẹ khóc chờ con. Cậu ôm lấy thân cây mà khóc. Thân cây xù xì, thô ráp, như đôi bàn tay làm lụng của mẹ. Nước mắt cậu rơi xuống gốc cây. Cây xòa cành ôm cậu, rung rinh cành lá như tay mẹ âu yếm vỗ về. Cậu kể cho mọi người nghe chuyện về người mẹ và nỗi ân hận của mình. Trái cây thơm ngon ở vườn nhà cậu ai cũng thích. Họ đem về gieo trồng khắp nơi và đặt tên là cây vú sữa. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Các bé có biết ý nghĩa của chuyện sự tích cây vú sữa này không? Ý nghĩa rằng tình mẹ là tình cảm thiêng liêng, cao quý từ bao đời nay. Những người mẹ trên cõi đời đều yêu thương con của mình. Dù mỗi một người sẽ có cách thể hiện tình yêu khác nhau, đó là bản tính, là thiên tư của mỗi người mẹ. Và tất cả đều có chung một điểm là tấm lòng thương yêu con không vụ lợi, không tính toán thiệt hơn. Nguyện cho đi tất cả chỉ mong sao cho con mình có một cuộc sống hạnh phúc. Người mẹ trong sự tích cây vú sữa đã dùng tình cảm của mình để cảm hóa cậu bé con ham chơi. Câu chuyện sự tích cây vú sữa này giúp cho chúng ta thấy được một bài học về lòng hiếu thảo trong gia đình, đồng thời cũng nhắc nhở những đứa con khi ba mẹ còn sống hãy có hiếu, đối xử và vâng lời tốt với ba mẹ. Đừng để đến khi ba mẹ mãi mãi ra đi thì mới biết hối hận, lúc này thì đã quá muộn màng. Câu chuyện kết thúc. Xin tạm biệt các bé nha.
Hẹn gặp lại.